Này, sao đăng làm clip đấy? Có ai xem đâu. Chắc có tôi xem á. Bởi vì tôi thích lưu giữ lại những kỷ niệm về bạn bè của tôi này. Hay là để được ghi lại những cảm xúc khi dạo qua những hành lang của cung điện mùa đông, cứ ngắm nhìn mãi mà không thấy chán. Để đắm chìm trong nghệ thuật sân khấu và opera tại nhà hát Mariinsky. Hay là những đêm ngắm cầu mở tới sáng trên dòng sông Neva. Và để khi xem lại, tôi cảm thấy mình đã thật may mắn và hạnh phúc đến nhường nào. Hôm nay tôi cùng Linh Trần dậy sớm hơn thường lệ, đón cái không khí trong lành của phố xá Saint Petersburg. Và đương nhiên, dừng chân tại một quán bánh ngẫu nhiên. Và hôm nay, chúng tôi gọi một chiếc pierogi gà nấm, quiche mặn nóng hổi cùng một chiếc medovik mật ong chuẩn vị Nga. Và sau đó, chúng tôi lại nhanh chân dạo bộ đến nhà hát Capella Saint Petersburg để kịp thưởng thức một buổi opera. Khép lại buổi biểu diễn, chúng tôi thong dong dạo bộ rồi ghé vào nhà sách Singer House.
Tòa nhà được hãng máy may Singer của Mỹ xây dựng đầu thế kỷ 20 với thiết kế tân nghệ thuật cực kỳ lộng lẫy. Điểm thu hút nhất của Singer House là quán cà phê ở tầng 2 với những ô cửa sổ vòng kính rộng lớn. Đây là góc ngắm trọn vẹn nhà thờ Đức Mẹ Kazan sang trọng và Đại lộ Nevsky sầm uất. Nhưng mà mua cục gạch này về từ 1040 rúp. Là khoảng... Gạch Saint Petersburg. Ok. Và thế rồi, chúng tôi cứ thong dong đi dạo dọc bờ kênh Rivojedova. Xa xa kia là nhà thờ Chúa Cứu Thế trên máu đổ, rực rỡ dưới cái nắng chiều của Saint Petersburg. Một buổi chiều thật chill, được thả bước tự do, tự tại giữa cái nắng dịu êm và những dòng kênh tĩnh lặng. Khoảnh khắc ấy, tôi cứ nghĩ mãi rằng có lẽ chúng tôi là những con người may mắn nhất trên thế giới này. Chúng ta lại vào một siêu thị khác để xuống dưới thăm. Thế chắc không có đồ uống lạnh à? Có bia có kem hả? Ok. Phải có fast. Sữa này. Ok. Ở đây là sữa chua đấy, sữa. Đấy, sữa đó. Họ có lấy sữa không? Sản Nga này. Ok, lấy. Ngọt không? Đó là bánh mì khô, không ngọt bạn ạ. Có vị cá hồi. Cá hồi. Cá hồi cheese. Yes, cái đó. Hành smetana hoặc là dưa chua. Cái này đúng không? Thịt Nghe ảo chúa. Thế thì Muốn ăn thử không? không? Đấy, ăn thế đấy. Thử đi. Thịt gà. Sau khi này con này là Con đấy là con... mít, thịt lợn, ăn được Gà. gà. Tóc co. Wow. Đi. Đây là cuộc sống xa nhà của những con người. Ok.
嘟，死的嘞，你来，你的死念念，你们 OK OK， Bây giờ có khi cũng là chào chào chào. Một trời xanh một cách siêu. đẹp nhỉ? Tôi cứ ngỡ như đang trong một giấc mơ, nơi chúng tôi nằm thơ thẩn cho đến khi chiều tà buông xuống, ngắm nhìn vệt nắng muộn phủ vàng lên những tầng kiến trúc đồ sộ và rộng lớn. Chúng ta hãy cùng vào trong shawarma mở 24/7 một chuỗi buffet. Let's go. Xong. Rồi mời chị ngồi bàn quay vào cho. Đây là bánh shawarma barbecue của ca sĩ Lan Quỳnh. Lan Quỳnh. Còn đây là 2 chiếc bánh shawarma đặc biệt của Văn Thọ và Linh Trần. Này. Rộng 40 cm. Thì anh Thọ phải ăn thêm một cái barbecue. Thấy không? Vừa nãy bảo ăn cái barbecue đi không chi. Такая нежная любовь, о, такая нежная любовь, о, такая нежная любовь. 11 rưỡi đêm, Saint Petersburg vẫn nhộn nhịp, vẫn không chịu ngủ. Và chúng tôi cũng vậy, cứ đi mãi và đắm chìm.
Đây là con đường mà tôi đi bộ qua vào mỗi buổi sáng, xanh mướt bóng cây dọc bờ sông Moika. Sáng nay, chúng tôi ghé ăn sáng tại Tillamook, chuỗi thức ăn nhanh mang đậm tâm hồn Nga. Nơi đây ra đời từ năm 1998, cái tên Tillamook lấy từ một câu chuyện cổ tích dân gian, nghĩa là ngôi nhà gỗ nhỏ, một dạng McDonald's phiên bản truyền thống, rất được lòng người bản địa. Okay. Đây là bánh sirniki, món bánh phô mai cực kỳ nổi tiếng trong bữa sáng của người Nga. Chị Linh bảo tôi nhất định phải ăn món này. Bánh được làm từ phô mai tươi kiểu Nga, trộn cùng chút trứng, đường và một ít bột mì, rồi dán vàng hai mặt trên chảo. Còn đây là món chính, chiếc blin nhân cá hồi, bên trong cuộn đầy đặn thịt cá hồi muối mọng nước, hòa quyện cùng kem chua smetana, một lớp phô mai mỏng và chút rau thì lá thơm phức. Thêm một chiếc blin nhân thịt heo xào nấm thơm nước mũi, nhân thịt băm đậm đà, quyện với nấm xào béo ngậy. Ăn vào những buổi sáng, không khí se lạnh thì đúng là ngon nuốt lưỡi. Và điểm đến chính của chúng tôi hôm nay chính là cung điện mùa đông, biểu tượng nguy nga, tráng lệ bậc nhất giữa lòng Saint Petersburg. Điệu chưa? Bước đến gần, sự choáng ngợp mới thực sự bắt đầu. Từng chi tiết chạm khắc mạ vàng lộng lẫy, những hàng cột trắng muốt vươn cao trên nền xanh ngọc bích. Cung điện mùa đông từng là nơi sinh sống của các Nga hoàng, và giờ đây là bảo tàng Hermitage, một trong những kho tàng nghệ thuật vĩ đại nhất thế giới. Sở hữu khoảng 3 triệu tác phẩm nghệ thuật, người ta tính rằng nếu dành trọn 1 phút cho mỗi hiện vật ở đây, bạn sẽ mất tới 11 năm mới có thể xem hết toàn bộ bảo tàng Hermitage. Vừa bước qua cửa chính, bạn sẽ đặt chân lên cầu thang Jordan, kiệt tác bằng đá cẩm thạch trắng Carrara, từng là nơi đón tiếp các sứ thần quốc tế. Tên gọi Jordan xuất phát từ nghi lễ truyền thống, khi Nga Hoàng bước xuống từng bậc thang này để làm lễ ban phép cho dòng sông Neva vào lễ hiển linh. Sự lộng lẫy mạ vàng này từng bị hỏa hoạn thiêu rụi hoàn toàn vào năm 1837, trước khi được phục dựng nguyên vẹn như một kỳ tích. Tiếp tục hành trình là phòng Nicholas, đại sảnh lớn nhất cung điện mùa đông với diện tích hơn 1000 mét vuông. Từng là nơi diễn ra những buổi dạ vũ xa hoa cho hàng nghìn khách mời hoàng gia. Điểm nhấn lộng lẫy nhất ngay trung tâm chính là cỗ xe đăng quang đại triều được Peter Đại Đế đặt đóng tại Paris từ năm 1720. Toàn bộ thân xe mạ vàng lá, chạm khắc tỉ mỉ với các bức họa trên cửa do danh họa Pháp François Bouchy thực hiện.
Rời xa sự nguy nga của các đại sảnh, chúng ta bước vào thư viện riêng của Nga Hoàng Nicholas đệ nhị, vị vua cuối cùng của triều đại Romanov. Mang đậm phong cách Gothic Anh với gỗ sồi tối màu, chạm khắc tỉ mỉ, nơi đây từng lưu giữ hàng nghìn cuốn sách quý. Đặc biệt, phía sau các kệ sách đồ sộ ấy là những cánh cửa ẩn dẫn lối qua cầu thang ngầm và hành lang bí mật nối thẳng sang phòng ngủ của Nga Hoàng cùng căn hộ riêng của Hoàng hậu. Rời thư viện, chúng ta bước vào phòng bầu dục đỏ, không gian tiếp khách riêng tư đầy quyến rũ của Hoàng hậu Maria Alexandrovna. Toàn bộ căn phòng phủ tràn gấm lụa đỏ mận cùng những đường nét mạ vàng neo-rococo tinh xảo. Đây chính là nơi hoàng hậu thả mình thư giãn, thưởng trà và trò chuyện cùng những tri kỷ trong hoàng tộc. Cặp đôi social media. Nhà nguyện cung điện mùa đông, kiệt tác Baroque do kiến trúc sư người Ý thiết kế. Với vách ngăn bàn thờ mạ vàng lộng lẫy, đây không chỉ là nơi cầu nguyện riêng tư của hoàng gia, mà còn là chứng nhân lịch sử, nơi từng diễn ra đám cưới triều đại của Nga Hoàng Nicholas đệ nhị vào năm 1894. Tiến vào hành lang quân sự 1812, bạn sẽ bước giữa 332 bức chân dung của các tướng lĩnh Nga từng đánh bại hoàng đế Napoleon, được vẽ bởi họa sĩ người Anh George Dahl trong suốt một thập kỷ. Hành lang này là biểu tượng vĩ đại cho sức mạnh triều đại. Điểm đặc biệt nhất chính là những khung tranh chấm phủ vải xanh, sự tri ân lặng lẽ dành cho những vị tướng đã ngã xuống trước khi kịp để lại chân dung cho hậu thế. Tiến vào cung điện Eremitage nhỏ, chúng ta đứng trước phòng Pavilion rực rỡ sắc trắng cẩm thạch và pha lê. Ngay trung tâm là chiếc đồng hồ chim công huyền thoại, món quà xa hoa từ thế kỷ 18. Đến nay, đây vẫn là cỗ máy cơ khí tự động cỡ lớn duy nhất trên thế giới từ thời kỳ đó, còn hoạt động nguyên vẹn, xòe đuôi mạ vàng rực rỡ mỗi khi điểm giờ. Trên toàn thế giới hiện nay, chỉ còn chưa đầy 20 tác phẩm gốc của Leonardo da Vinci tồn tại. Cả nước Nga rộng lớn chỉ sở hữu đúng 2 bức, và Madonna Benois chính là một trong 2 báu vật vô giá ấy. Nằm trong số những kiệt tác phục hưng được bảo vệ nghiêm ngặt nhất, đây là tác phẩm mà bất kỳ tín đồ nghệ thuật nào trên thế giới cũng mong ước được tận mắt chiêm ngưỡng một lần. Bức tranh ghi lại khoảnh khắc Đức Mẹ mỉm cười, tràn đầy tinh khôi khi trao cho Chúa Hài Đồng một bông hoa nhỏ. Và đây chính là kiệt tác báu vật thứ 2 của nước Nga, bức Madonna Lita, được Leonardo da Vinci vẽ vào thập niên 1490. Bức tranh ghi lại khoảnh khắc Đức Mẹ cho Chúa Hài Đồng bú đầy thiêng liêng, nét mặt dịu dàng, nụ cười ẩn hiện bí ẩn của Đức Mẹ cùng kỹ thuật vườn sáng tối bậc thầy đã đưa Madonna Lita trở thành một trong những bức họa phục hưng được tôn sùng và bảo vệ nghiêm ngặt nhất thế giới.
Và chúng ta đang đứng trước The Return of the Prodigal Son, kiệt tác vĩ đại nhất của Rembrandt và cũng là trái tim của Hermitage. Sáng tác vào những năm cuối đời trong nghèo khó, Rembrandt đã gửi gắm toàn bộ sự bao dung nhân thế vào bức họa. Một tay rắn giỏi của người cha, một tay mềm mại của mẹ đang ôm lấy người con lầm lỗi trở về. Xuống tầng 1, ta bước vào thế giới huyền bí của sảnh Ai Cập cổ đại. Cơn sốt cuồng Ai Cập của giới quý tộc Nga vào thế kỷ 19 đã mang hàng nghìn báu vật từ sông Nile về giữa lòng Saint Petersburg. Bật lên giữa ánh đèn mờ ảo là những chiếc quan tài bằng gỗ chạm khắc tinh xảo, lưu giữ xác ướp thật của các vị tư tế từ thế kỷ 10 trước công nguyên. Trải qua tròn 3.000 năm lịch sử, thi hài vẫn giữ nguyên vẹn từng đường nét kỳ diệu. Ngay bên cạnh là chiếc quan tài đá đen nguyên khối nặng hàng tấn khắc kín những ký tự tượng hình huyền bí. Sau hàng giờ rào bộ thấm mê qua những hành lang lộng lẫy, tôi mới nhận ra một ngày chắc chắn là không đủ để ôm trọn vẹn cả nghìn năm lịch sử và nghệ thuật nhân loại. Nhưng dù chỉ một góc nhỏ ghé qua, sự choáng ngợp và vẻ đẹp nơi đây cũng đã quá đủ để biến Hermitage trở thành một điểm dừng chân không thể nào quên trong chuyến đi này. Rời bảo tàng, khi bụng đã đánh lô tô, chúng tôi tạt ngay vào một tiệm shawarma ngẫu nhiên ven đường. Món ăn đường phố ấm nóng hoàn hảo để nạp lại năng lượng sau cả ngày đắm chìm. Bánh quả trứng. Nó kêu như là ổ trứng kiến ấy. Cái tổ của con kiến nó đẻ. Và đêm nay, chúng tôi sẽ bước lên chuyến tàu xuôi dòng Neva, đón chờ khoảnh khắc những cây cầu từ từ mở ra giữa khung cảnh đêm trắng kỳ diệu.
xuống. Lênh đênh trên sông Neva, giữa đêm chạng vạng se lạnh, tôi lướt qua tuần dương hạ dạng đông. Con tàu huyền thoại từng bắn phát súng hiệu lệnh mở màn cho cách mạng tháng 10 Nga năm 1917. Hơn 1 giờ sáng, hai cánh cầu từ từ tách đôi, cất mình lên giữa bầu trời đêm. Xung quanh, hàng trăm du thuyền cũng dậy sóng, tiếng nhạc vang lên giữa lòng Neva. Tiếp tục hành trình, tàu tiến về phía cầu Troitsky. Khác với vẻ đối xứng của cầu cung điện, Troitsky mở duy nhất một nhịp cầu kiêu hãnh, cất cao, lung linh phản chiếu xuống mặt nước đêm Saint Petersburg. Tiếp theo chính là Blagoveshchensky, cây cầu cố định đầu tiên trong lịch sử được dựng lên, bắc qua sông Neva từ năm 1850. Trước đó, người ta toàn phải đi cầu phao tạm thôi. Còn đây là Bonchorskinsky, hay còn có tên lịch sử là cầu Hoàng đế Peter Đại Đế, mang vẻ đẹp cổ kính chuẩn châu Âu thế kỷ 19. Cây cầu này từng được đoàn làm phim Xô Viết chọn làm bối cảnh sông Thames ở London cho bộ phim truyền hình nổi tiếng Sherlock Holmes. Thank you. Спасибо. Shiva. Okay, thank you. Let's go. Đêm trắng. Trắng đêm. Bây giờ là 3:30 sáng. 3 giờ kém chứ. 3:30. Không biết đếm đâu. Và tôi cứ thế tản bộ trở về, lang thang bên bờ kênh cho đến khi những tia nắng đầu tiên của ngày mới bắt đầu ló dạng.